Trên sàn Exnet ấy, khi mở một cái tài khoản giao dịch thì sàn cho phép chúng ta mở tài khoản với cái đồng tiền ở trong đó là nhiều loại đồng tiền khác nhau. Bạn có thể lựa chọn một trong những cái đồng tiền như thế này, có thể là đồng đô la Mỹ, đồng đô la Úc, hoặc thậm chí các bạn có thể để là đồng tiền Việt Nam cũng được. Có nhiều bạn ấy thì các bạn mở nhiều tài khoản khác nhau với những cái đồng tiền sử dụng ở trong đó là khác nhau. Ví dụ một tài khoản là sử dụng đồng đô la Mỹ này, một tài khoản sử dụng đồng euro, một tài khoản lại sử dụng đồng Việt Nam đồng. Và khi này các bạn thực hiện chuyển tiền qua lại giữa các cái tài khoản, số tiền nhận được trong cái tài khoản chuyển đến nó lại bị chênh lệch. Có thể là bị giảm đi vài đô cho đến vài chục đô tùy thuộc vào khoản tiền mà các bạn đã chuyển cũng như là thời điểm mà các bạn chuyển tiền. Đây nó không phải là phí, cũng không phải là lỗi của hệ thống mà là do tỷ giá chuyển đổi nội bộ. Và thực sự nếu như mà bạn không hiểu rõ cơ chế này thì bạn đang mất tiền âm thầm mỗi lần chuyển tiền giữa các tài khoản các loại tiền tệ. Ở trong video này thì tôi sẽ giải thích rõ cho bạn tỷ giá chuyển tiền nội bộ hoạt động như thế nào, khi nào thì bạn bị trừ phí chênh lệch và cách tối ưu để không mất tiền oan. Hãy cùng theo dõi nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên chúng ta tìm hiểu chuyển tiền nội bộ Exnet là gì. Trên Exnet thì bạn có thể chuyển tiền qua lại giữa các tài khoản giao dịch. Ví dụ như là từ một cái tài khoản tiền đô sang tài khoản tiền euro. Nếu hai tài khoản cùng loại tiền tệ thì bạn chuyển bao nhiêu, tài khoản nhận bạn sẽ nhận được lại bấy nhiêu. Nhưng nếu một tài khoản là đô la, một tài khoản là tiền euro thì hệ thống sẽ phải quy đổi tỷ giá nội bộ tại thời điểm chuyển. Nhiều trader nghĩ rằng tỷ giá nội bộ giống hệt với tỷ giá thị trường. Nhưng mà thực tế, tỷ giá quy đổi trên sàn Exnet sẽ dựa trên giá trị thị trường tại thời điểm chuyển. Nó có thể có thêm chênh lệch nhỏ do cơ chế làm tròn hoặc là split. Câu hỏi đặt ra đó là khi nào bạn sẽ bị mất tiền oan? Quá trình chuyển tiền này bạn sẽ bị thiệt khi chuyển qua lại nhiều lần giữa các tài khoản tiền tệ, chuyển tiền lúc thị trường biến động mạnh hoặc là không kiểm tra tỷ giá trước khi chuyển. Ví dụ, ở thời điểm A, bạn chuyển tiền từ tài khoản tiền đô la sang tài khoản tiền euro. Sau đó, ở một cái thời điểm B, bạn lại chuyển ngược lại, từ tài khoản tính theo tiền euro sang tài khoản tính theo tiền đô la. Và lúc này thì bạn có thể bị hao hụt do chênh lệch tỷ giá hai chiều. Quá trình chuyển đi các bạn đã mất tiền rồi, quá trình chuyển ngược lại các bạn cũng lại mất tiền nữa. Và điều quan trọng ở đây đó là cái việc mất tiền này nó không phải là do phí ẩn mà là do chênh lệch chuyển đổi tiền tệ. Chẳng hạn ở đây trong khu vực khách hàng của tôi có mấy cái tài khoản như thế này. Tài khoản này thì được tính theo tiền euro này, tài khoản này thì được tính theo tiền đô la này. Để đến cái phần chuyển tiền qua lại giữa các tài khoản thì các bạn vào cái mục rút tiền này ạ. Các bạn kéo xuống phía dưới. Ở phía dưới đây thì nó có cái mục chuyển tiền qua lại giữa các tài khoản này, hoặc là chuyển tiền đến một người dùng khác. Đó thì rất là hay với sàn Exnet ấy, thì bạn có thể chuyển tiền từ tài khoản của các bạn đến tài khoản của một người khác, và người đó thì cũng ở trên sàn Exnet. Rất là hay như vậy. Ở đây thì chuyển tiền qua lại giữa các tài khoản tôi sẽ chọn vào cái mục bên trái đây ạ. Và trong mục này rồi, trước tiên các bạn sẽ chọn cái tài khoản nơi mà các bạn muốn chuyển tiền đi. Ví dụ ở đây tôi chọn đến cái tài khoản tính theo đồng tiền euro. Cái phần phía dưới cái mục đến tài khoản này thì tôi sẽ chọn đến một cái tài khoản khác. Ví dụ tôi sẽ chọn đến cái tài khoản tính theo đồng tiền đô la. Và phần phía dưới này thì tôi sẽ ghi cái số tiền mà tôi muốn chuyển từ cái tài khoản này sang cái tài khoản này. Và tất nhiên cái số tiền chuyển này thì nó phải nằm trong cái số tiền khả dụng của cái tài khoản ở phần phía trên đây. Số tiền min max cho một lần chuyển thì nó có ghi ở phía dưới đây ạ. Đây là giá trị min và đây là giá trị max. Đấy, nó sẽ tính theo tiền euro, tức là tiền của cái tài khoản chuyển đi đây ạ. Khi mà các bạn nhập cái số tiền mà các bạn muốn chuyển ở đây, nó thỏa mãn cái điều kiện nhỏ hơn hoặc bằng con số khả dụng của tài khoản phía trên. Các bạn bấm vào cái nút tiếp tục thì nó sẽ được chuyển đến cái phần xác nhận. Và trong cái phần xác nhận đó thì nó sẽ chứa thông tin về số tiền gửi đi, tỷ giá áp dụng và số tiền thực nhận. Đến cái phần đó thì các bạn hãy đừng bấm xác nhận ngay. Các bạn hãy so sánh cái tỷ giá đó với tỷ giá của thị trường. Kiểm tra xem là có nên chờ cái thời điểm khác để có cái tỷ giá tốt hơn hay là không. Thế còn nếu như các bạn thực sự cần thì các bạn vẫn có thể chấp nhận cái tỷ giá đó để tiến hành chuyển tiền qua lại giữa các tài khoản. Và cách tối ưu để không mất tiền oan ấy, thì thứ nhất ở đây đó là bạn hãy hạn chế tạo quá nhiều tài khoản khác nhau về tiền tệ. Quá trình mở một cái tài khoản mới ấy, thì sàn Exnet cho phép chúng ta mở tài khoản với nhiều loại tiền tệ khác nhau ở trong tài khoản đó. Tuy nhiên nó ghi như thế này để cho chúng ta tiện lợi thôi, và nó hướng đến nhiều nhóm khách hàng khác nhau.
Nhưng mà thực tế về quá trình giao dịch của chúng ta ấy, thì chúng ta hạn chế việc chọn nhiều tài khoản với cái số tiền trong đó là khác nhau. Các bạn ở đây với các trader Việt Nam ấy thì hoặc là các bạn sử dụng cái đồng tiền đô la Mỹ hoặc là sử dụng tiền Việt Nam đồng. Đấy, để tìm đến cái đồng tiền Việt Nam đồng ấy thì các bạn có thể tìm thông qua một cái từ khóa đó là chữ V ở đây. Lúc đó thì nó sẽ gợi ý cái đồng tiền liên quan đến cái chữ V đó. Đây này. Đấy thì chúng ta sẽ có cái đồng tiền Việt Nam đồng như thế này, các bạn chọn đến đây. Hoặc là các bạn sử dụng đồng tiền đô la Mỹ. Đấy, chúng ta hướng đến chọn hai cái đồng tiền đó thôi. Trong trường hợp các bạn đã tạo nhiều những cái tài khoản khác nhau thì bạn cũng nên hạn chế chuyển tiền qua lại giữa các tài khoản khác nhau về tiền tệ. Và nên có kế hoạch vốn rõ ràng trước khi chuyển. Nguyên tắc ở đây đó là càng ít chuyển đổi tiền tệ thì càng ít hao hụt. Bạn nên hiểu đúng để tránh đánh giá sai sàn. Nhiều người hiểu nhầm rằng cái sự mất mát tiền tệ này là do phí ẩn, nhưng thực tế đây là cơ chế chuyển đổi tiền tệ bình thường, giống như là khi bạn đổi tiền ngân hàng cũng thế thôi. Bạn mua đô của ngân hàng thì bạn sẽ phải mua với giá cao. Thế còn khi bạn bán đô cho ngân hàng thì ngân hàng sẽ mua với cái mức giá thấp hơn. Quan trọng là bạn hiểu rõ trước khi thực hiện. Tỷ giá chuyển đổi nội bộ trên sàn Xnet không phải là điều tiêu cực, nhưng nếu bạn không biết, bạn có thể đang mất tiền âm thầm thông qua nhiều lần chuyển tiền. Chưa đi nợ khó, bạn đừng để mất tiền về những thứ có thể kiểm soát được. Và trên đây cũng là toàn bộ những thông tin mà tôi muốn gửi đến các bạn trong video. Quá trình giao dịch ở trên sàn, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.